Chào tất cả các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với Đông y Hiểu Đức. Chương trình hôm nay tôi sẽ nói về chế độ ăn cho người tiểu đường, khẩu phần ăn theo thể trạng và thực phẩm nên ăn. Chế độ ăn rất quan trọng, góp phần vào duy trì sức khỏe và giảm nguy cơ biến chứng của tiểu đường. Số liệu thống kê năm 2018 cho thấy Việt Nam được xếp vào 10 quốc gia có tỷ lệ gia tăng bệnh đái tháo đường cao nhất, với tỷ lệ bệnh tăng 5,5% mỗi năm. Hiện nay, nước ta có 3,5 triệu người ở độ tuổi từ 20 đến 79 mắc bệnh tiểu đường, nhưng có tới 70% trong số đó không biết mình bị bệnh, và 85% chỉ phát hiện ra bệnh khi đã có biến chứng nguy hiểm như tim mạch, suy thận, thần kinh, biến chứng bàn chân, đái tháo đường, vân vân. Có đến 80% người bệnh đái tháo đường chết do biến chứng tim mạch. Bên cạnh đó, họ có nguy cơ bị tai biến mạch máu não cao hơn người bình thường, gấp từ 2 đến 4 lần. 20% người bệnh đái tháo đường bị bệnh thận, gây suy thận, có thể phải chạy thận nhân tạo hoặc ghép thận. Trong số những bệnh nhân bị bệnh tiểu đường thì có tới 70% là type 2, thể bệnh mà chúng ta hoàn toàn có thể phòng ngừa được nhờ vào chế độ ăn uống và sinh hoạt hợp lý. Tiểu đường là một bệnh nội tiết do cơ thể thiếu hoặc không có nội tiết tố insulin. Chế độ ăn kiêng giữ một vai trò quan trọng trong việc điều trị bệnh tiểu đường. Chế độ ăn kiêng phải được chuẩn về chất lượng, hạn chế glucid và lipid và cố định về số lượng. Chế độ ăn kiêng cần được điều chỉnh theo từng bệnh nhân và theo mục tiêu điều trị của bác sĩ trong những ngày đầu hay trong những tuần đầu. Thức ăn phải được cân đong đo đếm để sau đó bệnh nhân biết cách ước tính trọng lượng của các loại thực phẩm một cách tương đối. Chế độ ăn đáp ứng nhu cầu năng lượng. Nhu cầu tính theo thể trạng và tính chất lao động. Cụ thể như sau. Đối với thể trạng gầy, tính chất lao động nhẹ cần 35 kcal trên kg. Nếu lao động vừa cần 40 kcal trên kg. Còn lao động nặng cần 45 kcal trên kg. Đối với thể trạng trung bình, tính chất lao động nhẹ cần 30 kcal trên kg. Lao động vừa cần 35 kcal trên kg. Còn lao động nặng cần 40 kcal trên kg. Còn đối với thể trạng mập, lao động nhẹ cần 25 kcal trên kg. Lao động vừa cần 30 kcal trên kg. Lao động nặng cần 35 kcal trên kg. Chế độ ăn phải đảm bảo đầy đủ lượng protein, lipid cần thiết cho cơ thể. Trong đó, lượng glucid chiếm 50% lượng calo chung của khẩu phần. Protein chiếm 15%, lipid chiếm 35%. Đối với thức ăn chứa tinh bột, bệnh nhân tiểu đường cần lưu ý nên ăn các loại bánh mì không pha trộn với phụ gia như bánh mì đen, gạo lứt, khoai tây, khoai sọ, vân vân. Lượng tinh bột đưa vào cơ thể người tiểu đường lên bằng khoảng 50 đến 60% đối với người bình thường. Sử dụng thường xuyên các loại ngũ cốc thô, chả sát ít vì lớp vỏ có chứa nhiều vitamin và khoáng chất có lợi cho sức khỏe. Phương thức chế biến chủ yếu là luộc, nướng hoặc hầm chứ không nên chiên xào. Đối với chất đạm, bệnh nhân tiểu đường cần lưu ý hạn chế tối đa thịt hộp, pate, xúc xích, vân vân. Thay vào đó, hãy ăn các loại cá, trứng, sữa, các sản phẩm chế biến từ sữa, đậu, vân vân. Nên ưu tiên cá mòi, cá trích
vì trong hai loại này có chứa chất béo có lợi cho việc chống lại bệnh tim mạch và ung thư. Người tiểu đường có thể ăn các loại thịt lợn, thịt bò đã lấy sạch mỡ, tránh tuyệt đối da gà, da vịt, bởi nó có chứa rất nhiều cholesterol, cũng như thực phẩm chứa tinh bột. Thịt nên chọn cách chế biến là luộc, kho, nướng, không nên chiên và rán. Đối với chất béo, bệnh nhân tiểu đường cần lưu ý phải hết sức hạn chế mỡ. Các bác sĩ khuyên cáo lượng cholesterol đưa vào phải dưới 300mg mỗi ngày và lượng mỡ bão hòa phải thay bằng các loại dầu thực vật như dầu đậu nành, dầu ô liu, dầu mè, vân vân. Rau và trái cây tươi bệnh nhân tiểu đường cần ăn như thế nào? Một ngày bệnh nhân tiểu đường nên ăn khoảng 400g rau và trái cây tươi. Rau quả tươi vừa có tác dụng chống lão hóa, vừa là thức ăn bổ sung vitamin, muối khoáng tốt nhất, nên ăn cả xác. Chất xơ của rau quả là thành phần quan trọng làm giảm đường, làm chậm hấp thu đường và đỡ tăng đường sau khi ăn. Tuy nhiên, không phải loại trái cây nào cũng tốt. Người mắc bệnh tiểu đường phải tránh các loại trái cây ngọt như là nho, xoài, na, nhãn, vân vân. Chất ngọt người tiểu đường nên ăn như thế nào? Chất ngọt là nguyên nhân trực tiếp gây bệnh đái tháo đường. Nó làm trầm trọng thêm quá trình bệnh lý, tăng các biến chứng nặng nề của bệnh. Lời khuyên của bác sĩ là tránh xa tuyệt đối các loại bánh kẹo, nước ngọt có ga, rượu, vân vân. Bệnh nhân tiểu đường nên sử dụng các chất ngọt nhân tạo để có thể thay thế đường trong nước uống như aspartame, saccharin, vừa giúp làm giảm lượng đường ăn vào mà vẫn giữ được ngon miệng. Giữ vững thành phần và thời gian ăn là quan trọng, kết hợp với thể dục thể thao thường xuyên chính là phương pháp điều trị bệnh tiểu đường hiệu quả nhất. Tuy nhiên, chế độ ăn cụ thể phải dựa trên từng bệnh nhân. Cân nặng, lượng đường trong máu bệnh nhân đã có các biến chứng hay chưa. Do vậy, cần tham khảo ý kiến của bác sĩ đang theo dõi và điều trị. Bệnh tiểu đường nên ăn kiêng như thế nào? Thực phẩm cấm là đường, mía, tất cả các loại sữa chế biến, cà phê, kẹo, đá, chanh, trái cây đóng hộp, nước, quả ép, kẹo, mứt, chè, mỡ. Thực phẩm hạn chế: cơm, mì xào, hủ tiếu, bánh canh, bánh mì, các loại khoai, khoai lang, khoai mì, vân vân, bánh bích quy, trái cây ngọt. Thực phẩm không hạn chế gồm có thịt, tôm, cá, cua, mắm, rau, tất cả các loại đậu, các thực phẩm như trái cây, nhất là lê, táo, rau, đậu, ngũ cốc có thể cung cấp cho cơ thể một lượng đường chậm, tức là đường phải qua quá trình tiêu hóa mới trở thành đường hấp thu vào cơ thể. Điều đó sẽ giúp cho lượng đường trong máu không quá cao hoặc quá thấp, đồng thời cung cấp chất xơ có ích và chất khoáng kiểm soát lượng đường trong máu. Ở bệnh nhân tiểu đường, đường huyết thường tăng cao sau bữa ăn, vì thế nên cho bệnh nhân ăn nhiều lần và phân bổ lượng calo mỗi bữa ăn cho thích hợp. Nguyên tắc chung xây dựng chế độ ăn cho bệnh nhân tiểu đường: một là bệnh nhân ăn thừa năng lượng hoặc thiếu năng lượng đều làm cho đường máu rơi vào vùng nguy hiểm.
Hai là các thực phẩm giàu vitamin, đặc biệt là vitamin nhóm B, B1, B2, PP cũng cần có mặt trong khẩu phần ăn, vì các vitamin này giúp ngăn ngừa tạo thành thể cetolic. Thứ ba là khẩu phần ăn của người tiểu đường cần hạn chế muối, chỉ ít hơn 6 gram một ngày. Thứ tư là chia nhỏ thành phần nhiều bữa ăn trong ngày, từ 5 đến 6 bữa trên ngày, để góp phần khống chế đường huyết, không để xảy ra tăng đường huyết quá mức sau bữa ăn, và chống hạ đường huyết khi đói, nhất là với bệnh nhân có dùng thuốc hạ đường huyết. Với bệnh nhân điều trị bằng insulin, tác dụng chậm có thể bị hạ đường huyết trong đêm, do vậy nên cho ăn thêm bữa phụ trước khi đi ngủ. Thứ năm là ăn đúng giờ, không bỏ bữa, ăn chậm, nhai kỹ, không ăn quá nhiều trong một bữa. Thứ sáu, chế biến thức ăn dạng luộc và nấu là chính, không rán rang với mỡ. Thứ bảy, bỏ rượu, bia, thuốc lá, vân vân. Lựa chọn glucid trong bữa ăn của người tiểu đường, đó là giảm bớt các mono và disaccharide, gluco, fructo, saccaro hoặc đường hấp thụ nhanh bởi ống tiêu hóa, đường mía, mật, mứt, sô-cô-la, bánh ngọt khô, kẹo, nougat, trái cây khô hoặc làm thành mứt, kem, bánh flan và các món ăn ngọt tráng miệng công nghiệp. Nước trái cây có đường, bia, rượu ngọt, nước giải khát công nghiệp và các sản phẩm có đường như nước chanh, Coca-Cola, vân vân. Tăng sử dụng các loại glucid phức hợp hấp thụ chậm bởi đường tiêu hóa có trong ngũ cốc, trái cây, rau xanh, chất bột, vân vân. Trong chế độ ăn của người đái tháo đường phải giảm bớt những glucid hấp thụ nhanh để nhường chỗ cho những glucid hấp thụ chậm, bởi đường tiêu hóa chỉ dùng đường hấp thụ nhanh trong trường hợp giảm đường huyết đột ngột. Nhóm tinh bột như cơm, mì, ngô phải hạn chế vì chúng đều có hàm lượng glucid từ 70 đến 80%. Thay vào đó, người tiểu đường nên ăn khoai tây, miến rong vì các thực phẩm này rất ít glucid. Bệnh nhân đái tháo đường nên dùng nhiều rau quả tươi vì nó chống lại toan, cung cấp nhiều vitamin, muối khoáng. Bệnh nhân có thể ăn nhiều mà không sợ bị tăng lượng đường trong máu. Tuy nhiên, nên tránh những loại trái cây nhiều đường như dưa hấu, mít, na. Bệnh nhân đái tháo đường cần khoảng 75 đến 100 g protein mỗi ngày trong một chế độ ăn 2.000 kcal. Nên hạn chế protein nguồn gốc thực vật do chứa nhiều tinh bột. Mặt khác, các protein thực vật lại không chứa đủ các axit amin thiết yếu như lipsin, tryptophan, axit amin có lưu huỳnh. Chỉ ăn protein động vật có chọn lọc. Khuyến cáo bệnh nhân đái tháo đường chỉ ăn thịt nạc, thịt gà bỏ da, cá, sữa đã loại bỏ kem, da ua chế biến từ sữa loại bỏ kem, format trắng không có chất béo. Ngoài các loại rau như rau muống, rau diếp, cà chua, bắp cải, súp lơ, cà, bầu bí, cà rốt, vân vân, người bệnh tiểu đường nên ăn nhiều các loại đậu đỗ vì đậu giàu protein. Cá sông rất tốt cho người đái tháo đường là các loại cá lóc, cá rô, cá trạch, cá chuối, cá trê, cá bống, cá thác lác, một số cá biển như cá chim, cá thu, cá mực, tôm, cua, nghêu ốc, hến đều có thể dùng tốt. Bệnh nhân đái tháo đường nên kiêng ăn các loại mỡ động vật như là mỡ gà, mỡ lợn, vịt, ngan,
vì có nhiều axit béo bão hòa dễ gây xơ vữa động mạch. Nên thiên về dùng margarin bơ thực vật hơn là dùng bơ động vật. Chế độ ăn của người tiểu đường nên có các axit béo không bão hòa có trong dầu thực vật để ngăn ngừa xơ vữa động mạch. Nên dùng dầu hướng dương, dầu ngô và dầu đậu nành là những loại dầu chứa nhiều axit béo không bão hòa hơn là dầu ô liu và dầu lạc. Thưa quý vị các bạn, trên đây là phần trình bày về chế độ ăn cho người tiểu đường. Hãy like và sub ủng hộ kênh nhé. Chương trình hôm nay kết thúc tại đây. Đông y Hồng Đức xin trân trọng kính chào.